Hello anh em, hôm nay thì mình sẽ giới thiệu khách mời chương trình, đó là bạn Nguyễn Tài, shipper, chơi nick Lâm Trịnh. Thường là chơi nick Lâm Trịnh ở trong đội tuyển Việt Nam. Hôm nay là một cái deck rồng mu rất là hiệu quả trong Grand Challenge. Cho đến bây giờ vẫn là một deck rất hiệu quả. Như các bạn thấy đây là không thua một trận nào cả. Ở trên nick này là nick của bạn ấy đi cày thuê. Thì Nguyễn Tài sẽ có chia sẻ cho chúng ta về cái cách chơi deck này như sau nhé. Trong những các trận đấu các trận đấu mà gọi là tiêu biểu. Thứ nhất là về Bamus Hill, thì khi mà chúng ta lúc đầu chưa có biết là đối thủ chơi gì thì chúng ta nên thăm dò bằng Ice Spirit này, bằng Bandit này, bằng Ice Golem này. Chứ còn những cái con Night Witch với cả Ram này, với cả hai spell thì không nên thăm dò lắm. Còn giáp thì cũng có thể dùng thăm dò được, nhưng lúc đấy là đối thủ dùng giáp để thăm dò cũng không vấn đề gì. Nhưng mà riêng Night Witch, Ram thì không nên thả trước, rồng mu không nên thả trước, con đấy là thủ rất tốt. Như các bạn thấy đây là khi mà đối thủ đặt bình thì ngay lập tức là phải công vào ngay, và họ đã mắc sai lầm lớn khi mà đặt bình trong một cái tư thế như vậy. Vì thế nên là mặc dù là Bamus Hill là thuộc loại rất là khó khi mà với deck này, nhưng mà chỉ cần ăn được cái trụ trong cái thời khắc quyết định như vậy và cuối game thủ lầy thôi là có thể thắng được Bamus Hill. Cách chơi với Bamus tương đối là giống nhau. Tức là khi mà Bamus mà gặp deck này thì các bạn nên thứ nhất là thăm dò, nghĩa là lúc đầu mà họ có bình Eli ngay hay không thì bạn sẽ phải biết điều đấy, bởi vì bạn sẽ chờ một lúc. Nếu mà họ có bình Eli thường là họ đặt ngay, mà khi mà họ đã đặt bình Eli rồi thì bạn sẽ công hết tất cả những gì bạn có vào phía bên trụ có bình Eli. Và như thế thì không những có thể lấy được trụ mà có khi còn lấy được cả bình nữa. Đấy là điều kiện tiên quyết khi mà đấu với cả Bamus, là phải ăn trụ sớm. Ăn trụ sớm và sau đó thủ lầy là được. Đây thì đối thủ ra Bamus cùng con nai. Sau khi mà Poison của Tài đã mất thì họ dùng heal khá là sớm, khá là lỗi, nên là pha này đép được tốt, không có vấn đề gì. Nhưng mà nói chung Bamus Hill là deck gọi là khó nhất đối với cái deck của Tài. Deck này còn lại thì nói chung chỉ là thủ lầy thôi. Và luôn luôn các bạn để ý là khi mà đối thủ đã thả hết Eli sang phía một bên như thế này thì các bạn phải gây áp lực sang hướng ngược lại. Không phải lúc nào cũng có thể thủ được. Như ở đây thì là bên phải, nếu mà thủ Bamus cộng với cả heal thì rất là khó, nhưng mà nếu đánh hướng ngược lại thì lại được 3 sao, rất là ok. Thứ hai là với Bamus Kittia Fireball thì cách chơi cũng tương tự như là với Bamus Hill, nhưng mà với Bamus Fireball thì cửa thắng cao hơn. Và chúng ta cũng sẽ vẫn là thăm dò trước, và khi đối thủ đã đặt bình rồi thì lập tức công mạnh mẽ vào phía một bên, dồn tất cả những gì mình có vào phía bên đó. Nếu mà họ ra quân thủ mà dễ poison cùng với cả bình Eli như thế này thì các bạn sẽ poison luôn cả quân thủ cả bình Eli, thì họ sẽ là thiệt rất nhiều Eli ở đây rồi. Và bây giờ thì chịu cho cái Ram đâm vào, nhưng mà thủ rất là ok, không có vấn đề gì cả. Như các bạn thấy là họ có hơn Eli, nhưng mà không phải là đáng kể lắm. Và thứ hai là trụ của họ đã mất rất là sớm rồi. Đây, khi họ đặt bình Eli ở trong cái trường hợp mà rất là dở như thế này thì Tài đã công Ram vào luôn, phá luôn cái bình Eli này. Rất là ok. Đấy, nói chung là cách đánh Bamus là như thế. Nghĩa là mình nhắc lại một lần nữa, đó là sử dụng combo ngay khi họ đặt bình, dồn tất cả những gì bạn có khi mà họ đặt bình. Thứ nhất là xem họ có bình đã. Nếu họ đặt bình thì mới làm như thế được. Còn nếu mà họ chưa đặt bình thì các bạn phải thăm dò bằng các quân như mình nói, đó là Ice Golem này, Ice Spirit này, Bandit này,
là để xác định xem họ chơi cái deck gì đã, sau đó thì mới tính được. Đến cái trận này thì từ lúc ăn được một trụ với cả cái bình Eli thì nó cũng ngã ngũ rồi. Những phút còn lại chỉ nói là thủ lầy thôi. Suýt nữa mất cái trụ bên trái đúng không? Nhưng mà bên phải thì cũng không còn bao nhiêu sát thương, bao nhiêu máu nữa. Là ok rồi. Đấy, nói chung là khi mà bạn đánh với Bamus, mình nhớ ra một chi tiết nữa, đấy là đừng có poison cái bình Eli luôn, mà nên dồn combo, sau đó poison những quân mà nó thủ cùng với cả bình Eli. Làm như thế thì đối thủ sẽ không có lợi thế hơn nhiều với Eli. Chứ giả như bây giờ mà bạn poison cái bình Eli đi, họ mà ra Bamus, sau đó là bạn phải thủ, bạn phải chống đỡ và họ lại đặt bình, quay lại đặt bình thì bạn rất là khó thở khi mà đã bị Bamus nó đè Eli. Thì bạn comeback là rất khó. Thế rồi, đó là những cái chi tiết, tất cả những cái chi tiết quan trọng nhất khi mà đánh deck này với cả Bamus. Tiếp theo là đến cái deck P.E.K.K.A Ram Lightning. Thì nói chung là với P.E.K.K.A, những cái deck Golem Giant và những cái con mà có nhiều máu, trâu bò nói chung, thì chia sẻ của bạn Nguyễn Tài đó là các bạn nên dồn combo sang hướng ngược lại với cả cái con tanh đó. Và sau đó khi mà họ phải thủ bên đó, bên combo của mình, thì lúc họ không hỗ trợ được cho con tanh của họ nữa, đến lúc họ sang sân của mình thì chỉ cần dùng con tầm ngu thôi là có thể thủ được rồi. Đây thì hai bạn đang thăm dò nhau, họ thả bandit để thăm dò, còn Nightwish này là từ phía của Chipper cũng để thăm dò thôi. Hiện giờ thì có thể như là đã đoán ra được đây là deck P.E.K.K.A Ram Lightning rồi. Thả con rồng ngu là để giết con rồng baby thôi. Và đoán là họ sẽ dùng con PK để thủ. Vì cái deck kia, cái deck P.E.K.K.A Ram Lightning kia thủ Ram chắc là họ sẽ dùng thường là Nightwish hoặc là PK thôi. Thả con rồng ngu giết con baby và như thế cũng sẽ giết được con PK luôn. Ice Golem thả ra chỉ để thăm dò xem họ ra gì trước. Nếu mà họ tấn công trước thì sẽ rất là ok. Vì khi mà họ có cái con PK rồi thì cũng không nên là công ngay. Như vừa rồi là họ đã dùng cái Lightning và họ mất rất nhiều Eli vào phía bên trái đấy, nên là Tài quyết định dồn hết combo Bandit và Ram sang phía bên phải và ăn được rất nhiều sát thương. Họ không thể nào kịp ra con PK lúc đấy được. Nên là nhiều khi là như thế, nghĩa là khi bạn biết là đối thủ không có đủ Eli để chặn combo của bạn thì mặc dù là kể cả khi bạn chưa đầy 10 Eli cũng có thể là thời gian tốt để tấn công. Ở đây thì khi mà dồn Eli vào và poison được hết tất cả những cái quân thủ của đội bạn như này là đã rất ok rồi. Với cái con PK và con Ram của đối thủ này thì sẽ dễ dàng dùng con Nightwish để counter thôi. Tiếp tục dùng poison.
Khi ăn được một trụ rồi thì cứ thủ lầy, dùng tất cả những gì bạn có để thủ, không thể nào vào được. Tiếp theo thì đối với cái deck Golem Lightning, đây là deck dễ hơn cái deck Pekaram kia. Pekaram là đã thuộc loại là ok, không khó lắm, nhưng mà deck Golem thì dễ hơn hẳn, bởi vì họ không có cái con Pekka để thủ ram tốt. Ở đây thì cũng giống như Bamus hay các deck đặt bình, thì khi mà họ đặt bình lúc đầu như thế này và chưa biết mình có cái gì thì mình có thể thả hết combo ram bandit như vừa rồi, hoặc là ram Nightwish gì đó cùng với Ice Golem để tạo được rất nhiều sát thương. Và khi mà họ đặt golem từ dưới lên theo lúc sớm như thế này thì bạn luôn luôn giữ trong tay cái con rồng ngu này để counter. Con rồng ngu này sẽ đốt golem rất là nhanh, và cố gắng đừng để cho họ Lightning trúng hết những cả quân thủ của mình. Ở đây con rồng ngu thả vị trí này là mục đích để không bị Lightning trúng. Cố tình thả con rồng ngu ở phía rồng, ở phía đấy là để cho họ không Lightning trúng được. Nhưng mà tuy nhiên lúc nãy là khá nguy hiểm, bởi vì họ đã dùng con Mega gần giết được con rồng ngu rồi. Ellie giờ đang cân bằng. Họ không thủ được, họ chỉ có con baby thôi. Và Tài biết được điều này khi đếm được cái cycle thẻ của họ. Tài biết lúc đó họ không có quân để thủ quân bộ. Vì thế con bandit rất là hợp lý đã ăn được cái trụ bên phải rồi. Bây giờ trụ bên phải còn có 300 máu thôi, nên là họ quyết định vừa công bên trái và vừa thủ được luôn bên phía bên trái của họ, rất là hợp lý. Tài dồn tất cả quân vào phía bên trái này, công cùng với cả ram. Poison đốt hết tất cả những quân thủ của họ. Một poison rất là tốt. Con rồng ngu thì trước khi chết nó đã kịp đốt chết con golem rồi. Như thế là ok lắm rồi. Ở đây thì đoán là đối thủ dùng golem, nên là Tài nghênh chiến định bằng con rồng ngu, nhưng mà họ không thả golem, họ chỉ thả con baby thôi. Thì con rồng ngu cũng đã giết được cả baby rồi. Và bây giờ là thời gian để phản công. Rất là nhiều sát thương đến từ con bandit. Khi mà có cái con rồng ngu lúc nào nó giết con tanh xong nó cũng còn sống và phản công bằng ram bandit thì sẽ là một đợt phản công rất là nguy hiểm. Con rồng ngu trông thế thôi, nhưng mà có con tanh cho con nó thì cực kỳ là khó chịu. Ở đây khi đúng như vừa rồi, đó là thủ xong con golem và con rồng ngu còn sống, có rất nhiều quân để phản công và họ không thể nào thủ được, không có cách nào thủ được cả. Tiếp theo là đến cái deck Graveyard Poison. Graveyard Poison nói chung thì các bạn nên để ý là cái poison nhiều khi là phải sử dụng để phòng thủ, trừ phi là bạn đốt được quá nhiều quân thủ của họ trong lúc tấn công thì bạn sử dụng. Còn nếu mà thấy khó thủ cái combo Graveyard thì nên sử dụng poison để thủ. Họ đặt Furnace như thế này thì có thể dùng con bandit để rất là nhanh chóng thịt cái Furnace luôn. Họ đã không thể nào kịp chặn con bandit lại. Ở đây thì không có con nào khác ngoài con rồng ngu là phải thả ra, chỉ để làm quay thẻ và coi như là thủ tạm thời.
vì còn mỗi lá ram với cả Ice Golem đâu thả ra được. Như ở đây là dùng Poison để thủ. Poison để thủ Graveyard khá là ok. Thì trên đối thủ nó có con Ewis kia. Gần đây thì con Ewis này không được ưa chuộng lắm, nó ít được sử dụng, con rồng ngu nó mới lên ngôi như vậy. Còn những deck mà như đối thủ đang chơi đây thì sẽ hơi khó một chút. Còn nói chung thì Graveyard nó là những cái deck mà có Bowler này, mà Baby Dragon, những cái con mà tay to thì deck rồng ngu sẽ có lợi thế. Còn cái deck mà Graveyard Poison mà nó quay nhanh như kiểu Archer Knight như thế này thì nó sẽ hơi bất lợi một chút cho deck rồng ngu. Dùng Ice Golem để thủ cái Furnace thôi. Một con Ice Golem thì thủ được 2 đợt Furnace này. Ở đây khi mà đối thủ thả quân rất là díu vào nhau như thế này thì sẽ rất là dễ dàng để đốt poison luôn. Tuy nhiên thì với cái Graveyard thì các bạn có thể thấy là khi mà poison dùng lỗi mà đốt đi chỗ khác rồi thì sẽ rất là khó thủ Graveyard. Các bạn nên sử dụng poison để thủ Graveyard. Cái vừa rồi cái việc đốt quân của họ kia cũng không sai, nhưng mà cũng khá nguy hiểm khi mà thủ không nổi. Như các bạn thấy ở đây là khi mà phía bên phải là mất rất nhiều máu như vậy rồi thì chúng ta chỉ có cách là tất tay vào phía bên trái thôi, và như thế bên họ cũng không thể nào thủ được. Và cuối cùng sẽ là replay về deck Lockbait. Thì khi mà nếu các bạn không biết đánh với deck Lockbait thì sẽ nghĩ là Lockbait thuộc loại counter của deck rồng ngu này, nhưng thực ra thì không phải như vậy. Hai cái thanh niên này gặp nhau thì chỉ 50-50 thôi. Thì các bạn chú ý là khi mà gặp Lockbait thì không nên sử dụng giáp cho cái con gốc thùng. Không nên sử dụng giáp như ở đây nhé. Đó là sử dụng quân thủ bằng Bandit này, bằng Nightwish này, bằng Ice Golem này. Thủ xong bằng quân đấy rồi thì phản công và sử dụng giáp cho những quân mà họ thủ cái quân ram của mình, như là Lockbait hay có là Skeleton Army này, hay là Goblin Gang này, nên sử dụng là để giáp vào lúc cái thời gian như thế. Tuyệt đối không nên sử dụng giáp cho cái thùng Goblin. Đấy, các bạn nhớ điều đấy là điều quan trọng nhất khi mà đánh với cả deck Lockbait. Đấy. Đây thì bất đắc dĩ phải sử dụng giáp để cho con Princess, nhưng mà đó, tức là thủ thì luôn luôn thủ bằng Nightwish, Bandit hoặc là Ice Golem, hoặc là 2 trong 3 con đấy, và sau đó là để đủ Ellie dùng ram phản công. Tuy nhiên trong trường hợp này thì Tài quyết định không phản công bằng con ram bởi vì là không có đủ Ellie để hỗ trợ. Nghĩa là nếu mà họ dùng Inferno ra thì đã coi như là luôn cái đợt push của mình đi rồi. Nên vì vậy là Tài quyết định là sử dụng cái combo và sẽ dồn dần dần từ biên giới lên để có đủ một combo mạnh để dồn phía bên phải đó. Họ đặt một cái Inferno Mover như thế này là Inferno đặt như thế này là không tốt. Họ có thể dùng con Knight hoặc là Princess là được, nhưng mà họ đã chọn Inferno, như thế là quyết định sai lầm. Vì cái Inferno vẫn còn ở đó nên là thả ra mà không được. Phải quyết định là thả quân dần dần từ dưới lên để dồn lần lượt cái đợt push, và cũng để cho Inferno nó tan đi mất đã. Con rồng ngu này thả cũng là để dồn combo thôi, nhưng mà họ đã rất là khôn khéo và ném rocket chính xác vào con rồng và cái trụ, khá nguy hiểm. Bây giờ sẽ là thời điểm gần như là phải all in rồi, vì chỉ còn 30 giây thôi mà họ còn cái rocket. Vì thế là khi mà all in như thế này, họ rocket là đã
không thể nào giết được hết quân thủ, không thể nào giết được hết quân tấn công của Tài, và thí chủ đã nằm xuống rồi. Đến bây giờ thì công phía bên trái ép họ thủ, và nếu họ dùng quá nhiều Eli sang phía bên phải này thì một là thủ lầy, hai là kể cả nếu họ có ăn được trụ đi chăng nữa thì trụ bên trái họ cũng không thủ được. Thế là ăn được rồi. Vừa rồi là chia sẻ của bạn Nguyễn Tài về deck rồng ngu này. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy cái video của mình có ích cho các bạn thì hãy đăng ký và chia sẻ kênh của mình cho những người chơi Clash Royale khác cùng biết tới nữa nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các video và stream lần sau nhé. Bye bye.